vừa rồi từ buồng lái, cơ trưởng Dhaka thay mặt cho toàn thể phi hành đoàn xin chào mừng quý khách trên chuyến bay của hãng hàng không Vietjet máy bay Airbus A320. Chuyến bay mang số hiệu VJ462 khởi hành từ Cần Thơ đến Hà Nội và cung cấp cho chúng ta một số thông tin liên quan đến chuyến bay như sau. Thời gian bay dự kiến sẽ là 1 giờ và 58 phút. Máy bay của chúng ta sẽ bay ở độ cao 35.000 bộ, tương đương với 11.600 m so với mực nước biển. Vì sự an toàn, quý khách vui lòng không sử dụng bất cứ thiết bị điện tử xách tay nào trong thời gian cất cánh và hạ cánh. Quý khách vui lòng cài dây an toàn, dừng thẳng